Xin chào mọi người, cuộc họp báo sắp sửa bắt đầu rồi. Bây giờ thì chúng ta thấy họ gửi ra mấy cái handout, mấy cái nội dung đó. Hôm nay thì thấy có một cái phát biểu của bà bác sĩ Burks, thường hay xuất hiện cái ông tổng thống Donald Trump đó. Bà có nói tới cái việc là những cái cuộc biểu tình cho tới nay đã đập phá hết mất 70 điểm xét nghiệm COVID-19 ở Mỹ rồi. Những cái điểm xét nghiệm hết sức là quan trọng trong cái việc mà vấn đề mà kiểm soát cái bệnh dịch COVID-19, mà những người biểu tình họ đã đập hết 70 điểm như vậy. Xin chào mọi người, cuộc họp báo. Chúng ta thấy cô phát ngôn viên hôm nay mặc áo màu đỏ. So I'm sorry we are very late, you guys. I'm sorry to keep Cô you nói xin waiting. lỗi, chúng tôi đã quá trễ ngày hôm nay. President on something and he wanted me to hand this out to you all and I have it here. So Cô I có want họp to read it to với the tổng thống American và public, tổng thống muốn directly đưa from the ra một cái president. thông báo đó, It cho has nên been là cô phải đợi. suggested that we should rename as many as 10 of our legendary military bases, such as Fort Bragg in North Carolina, Fort Hood in Texas, Fort Benning in Georgia, and the list goes on. These monumental and very powerful bases have become part of a great American heritage and a history of winning, victory, and freedom. The United States of America trained and deployed our heroes here and won 2 world wars. Therefore, my administration will not even consider the renaming of these magnificent and fabled military installations. Our history as the greatest nation in the world will not be tampered with. Respect our military. So that was directly from the president. We spent some time working Nói là on mới that, có and 10 I cái wanted tượng to đài là deliver coi that như to là you. bị Also, I wanted to take us through a few tampered. other things relating to the coronavirus. First, the coronavirus task force briefing was held yesterday. I was in it, and there was some very good news that I'd like to share with you. I don't know if Đội you đặc all nhiệm saw, về there were 2 Covid bắt đầu họp studies trở that lại came nói out, chuyện rồi đấy. very strong studies in the journal Nature. And in Europe, which had a very similar epidemic profile to the United States, 3.1 million lives were saved due to mitigation and the efforts taken by the European governments. And as Dr. Birx noted to me, she sent this to me just before I walked out here, she said it suggests that the United States also prevented over 3 million deaths, thanks to the efforts of President Trump and the American people. Another study found that the shutdown efforts prevented 50 million additional coronavirus cases. So those are 2 very encouraging studies underscoring the work of the American people. Also, the Washington Post noted that these 2 reports use completely different methods to reach similar conclusions. They suggest that the aggressive and unprecedented shutdowns were effective at halting the exponential spread of the novel coronavirus. Cô đang nói tới có những cái nghiên cứu cho thấy rằng là cái việc mà shutdown, đóng cửa đó, nó đã giảm được cái sự lây nhiễm của coronavirus kể cả châu Âu lẫn ở Mỹ. America's meatpacking facilities, at one time it looked like they were going to need to close. That was unacceptable to the administration. So we took action. The coronavirus task force took action. And now I'm pleased to report that these meatpacking facilities are operating at 95% capacity compared to 2019. We have beef operating at 98% capacity. Cô đang nói tới at 95%, những cái poultry at 98%. Những cái nhà máy thịt vẫn được hoạt động nhờ cái sự giúp đỡ của chính phủ, và 95% giờ hoạt động trở lại rồi. By directing these meatpacking facilities to safely operate in accordance with the CDC and OSHA guidelines. Hoạt động một cách an toàn. These efforts secured America's continual access to a steady food supply chain. And then finally, and very importantly, I have some great data points to share on coronavirus testing capacity in minority communities.
Admiral Brett Joie shared this with me yesterday and last night as well. He said that when we look at testing sites, President Trump's public-private partnership with retail companies has proven quite successful. Testing sites are operating in 49 states, with 70% of these sites located in communities with moderate to high social vulnerabilities. And social vulnerability Hiện nay có 49 tiểu bang là có những cái housing and economics, những trung tâm barriers, xét and other nghiệm á, mà trong đó là factors. 70% là Also, dành cho federally những cái qualified nơi health mà centers, their FQHCs, serve có nhiều cái 29 khả năng million lây nhiễm, những cộng đồng có patients nhiều in khả năng lây nhiễm. 12,000 communities across the nation. They provide care to 1 in 5 of those uninsured, 1 in 5 of rural Americans, 1 in 3 of individuals below the poverty line, and more than 1.3 million homeless men and women, and nearly 1 million migrant agricultural workers. And 92% of these FQHCs now offer COVID tests, and we've awarded them $583 million to 1,385 of these facilities. And finally, I promised my last announcement. The HHS Office of Minority Health issued a competitive funding opportunity to build a strategic network of national, state, territory, tribal, local, and community-based organizations that deliver vital health information and support linkages to services for racial and ethnic minorities. And this network is scheduled to be awarded at the end of June and is expected to reach at least 40 million individuals from racial and ethnic minorities. These updates, I was told by Brett Joie, were received very well at the Senate hearings. Kế hoạch làm cho những người mà gọi là gốc thiểu số. Amazing job leading our coronavirus task force, and to President Trump, who has led in bringing America through the coronavirus pandemic. And with that, I'll take questions. Kristen. Cô bắt đầu nhận câu hỏi. Does the president regret tweeting out a baseless conspiracy theory about a Câu này hỏi là ông tổng thống có hối hận khi mà tweet out một cái thông tin gì đó. About an interaction in a video clip he saw, and the president has the right to ask those questions. Does he regret tweeting out this protester was assaulted? The president does not regret standing up for law enforcement men and women across this country. And let me say Câu này nói là ông tổng thống không có hối hận gì mà trong cái việc mà đưa ra những người mà thực thi pháp luật ra để mà thực thi pháp luật trên đường phố. And it's unacceptable to the president. In this tweet that he sent out, he was in no way condoning violence. He was not passing judgment on these two officers. Cái tweet ông gửi ra không có cái gì mà gọi là chấp nhận cho chuyện mà bạo lực cả. And those who are surveying the situation to ask questions rather. The president to have facts before he tweets anything out. He's the president. Ông phải có cái dữ kiện trước khi ông tweet ra chứ. Before he tweeted out, that undergirded his questions. Baseless conspiracy theory. It's not a baseless conspiracy. No, not at all. I won't acknowledge that because look, let's contrast this to the George Floyd situation, which that horrific video that we all saw. Every single police officer that I saw across the country came out and said, this is an inexcusable action, and I condemn về cái video mà đã bị đánh chết ông George Floyd là tất cả những người cảnh sát mà tôi nói chuyện với không ai chấp nhận cái chuyện đó cả. Over the way these two officers were handled, and the president says those law enforcement officers have a right to be heard. Does the president think that anything justifies that 75-year-old man being pushed down to the ground like we all saw? The president does not condone violence. He wants to see the appropriate. Một lần nữa là cô nói là ông tổng thống không có hề khuyến khích mấy cái vấn đề bạo động cả. George Floyd's brother is here testifying. Has the White House invited him here to meet with the president? The president has repeatedly acknowledged George Floyd, his passing, the egregiousness of that atrocity, and has called the family by phone, as he did last week. Yes. The president has got an event tomorrow in Dallas at a church in which he'll meet with faith leaders. He'll also meet with law enforcement officials, small business owners. The theme is a plan for holistic revitalization and recovery. Will the president be announcing any policy in regards to police reform tomorrow, and what might that policy form? Yeah, so that's a very important question. Tổng thống sẽ thông báo về cái vấn đề mà cải tổ lại cảnh sát ngày mai hay không, và đó sẽ là gì? Working on proposals to address the issues that the protesters have raised across the country, legitimate issues. And that body of work, I'm told, is reaching its final edits, and we hope to produce it for you in the coming days. I can't promise you it's tomorrow, but in the coming days, we look to deliver that. So what then will tomorrow be about? Trong những ngày tới chúng tôi sẽ thông báo cái điều đó. Or
might there actually be some concrete policy proposals? Yeah, it will be a round. That could at least be done at the executive level. It will be a round table, much like what you saw with law enforcement officers earlier in the week. And if I could just stay on that theme for a second, in terms of reform ideas that the president could support, Democrats have floated some in the House. Senate Republicans, led by Tim Scott, are working on others, things like banning chokeholds, banning no-knock warrants, independent process to investigate misconduct. Could the president support issues like that? So again, don't want to get ahead of the announcements. Ông này hỏi những vấn đề cụ thể rằng là Tổng thống có đồng ý với những cái mà cải tổ, thí dụ cụ thể như là kẹp cổ phải bỏ đi, siết cổ phải bỏ đi cái vấn đề đó, rồi việc vấn đề điều tra vân vân. Thì cô này nói cô không thể nói trước Tổng thống được. One thing that AG Barr said was that in the Democrat bill, they talked about needing to reduce immunity to go after bad cops, but that would result in police pulling back. So that is one thing that is a non-starter. So is that, it's called qualified immunity. Yes. Is that a red line for the president? That's a non-starter in the Democrat legislation. Yes, John. Does the president believe there's a problem with institutional racism in this country and institutional racism in law enforcement? Look, I've answered this question. I think this is the fourth time I've been asked it, and I've said each and every time, there are injustices that we have seen. Clearly, that tape of George Floyd was. Tôi đã nói nhiều lần rồi, cái đó vấn đề mà chúng ta nhìn thấy đều là đúng là cái không có công lý gì cả. All the great testimonies to his life. We recognize those injustices. Sandra Bland, another example. But this president knows fundamentally that most police officers in this country are. Chúng ta đều biết cái chuyện đó, nhưng mà chính Tổng thống này cũng đều biết rằng là đa số các cái cảnh sát của đất nước chúng ta là làm việc đàng hoàng, làm việc tốt. Law enforcement officer who was killed are emblematic of what police in this country stand for. That is the best, that is the brightest, and that is our domestic heroes. Yes. Những cảnh sát đó, những cảnh sát mà đã bị giết chết cũng là những người anh hùng. To fundamentally change the way law enforcement has done in this country, to make fundamental changes so that there isn't the kind of disparities that we see along racial lines. Well, the president's looking at various proposals, and I would say this president has done a whole lot more than Democrats have ever done when it comes Hiện to nay thì rectifying Tổng thống đang nhìn rất là nhiều vào những cái dự thảo khác nhau, và tôi có thể cam đoan rằng là Tổng thống đã làm còn nhiều hơn là tất cả những cái người mà phía đảng Dân Chủ làm. Ông ấy là về hành động, và ông hành động một cách là chính xác khi mà ông ấy nhìn thấy. About their policies banning the display of the Confederate flag. So I haven't spoken to him on that specific one. He does, as I noted at the top of this briefing, fervently. Tôi chưa có nói với ông đấy về cái vấn đề đó. These great American fortresses where literally some of these men and women who lost their lives as they went out to Europe and Afghanistan and Iraq and all across this world to win world wars on behalf of freedom. A lot of times the very last place they saw was one of these forts. And to suggest that these forts were somehow inherently racist and their names need to be changed is a complete disrespect to the men and women who the last bit of American land they saw before they went overseas and lost their lives. Bây giờ có cái đòi hỏi là đổi một số cái địa danh rất là quan trọng, vì cái vấn đề mà kỳ thị, gọi là kỳ thị đó, thì đòi đổi một số địa danh quan trọng, nhưng Tổng thống không có đồng ý với vấn đề đòi đổi mấy cái địa danh đó. What is the White House reaction? That's the first time hearing of that. I'd point you to DOJ on that. Jeff. Thanks, Kayleigh. Congressional Republicans, including Congresswoman Liz Cheney, have criticized the president's decision to reduce the number of U.S. troops in Germany. Some saying that it will embolden Russia if the United States does that. Did the president make that decision to punish Chancellor Merkel for deciding not to come to the G7 in June? Look, I have no announcements on that front, and he never makes decisions to punish certain world leaders. He acts in the best interest of the United States. Yes. Ông ấy không có chưa hề quyết định là sẽ trừng phạt bất cứ một quốc gia nào cho liên quan tới cái vấn đề này. The gentleman fell harder than he was pushed. How does that work in terms of
physics. Ông tổng thống có nói tới là ông cụ 75 tuổi té, có vẻ nặng hơn là ông cụ té. Thì làm sao mình phải nhìn thấy như vậy? He was making no judgments, not condoning violence, not saying what happened in this case with these two officers was right or wrong, but he's standing back and saying we need to ask questions before we destroy lives and convict people in the court of public opinion. Ông tổng thống một lần nữa là không có khuyến khích bạo động gì với cảnh sát cả, nhưng mà chúng ta cần phải điều tra trước khi kết án hai người cảnh sát đó. Do we expect him to meet with Democrats to discuss the next legislation? Yeah, it's a good question. He met on a potential Phase 4 policy last week. It was a very promising discussion with his economic advisors. So that's in the works as to when and if we see Ông đã that. gặp gỡ với phía bên dân chủ để mà nói chuyện về cái vấn đề mở cửa cái giai đoạn 4. Tôi đang nói tới cái vấn đề là 2.5 triệu việc làm đã được mở ra trong tháng 5. Đã được có thêm trong tháng 5. President's encouraged because what we're seeing is a belief in the Trump economy and the Trump presidency. What we're seeing is the market soar. We're seeing the Chúng ta thấy là có sự tin tưởng vào cái chính sách kinh tế của ông Trump. Chúng ta nhìn thấy cái thị trường chứng khoán đã tăng lên. Modern history and will get us there again. Yes. The Federal Reserve today offered a pretty grim economic outlook, saying unemployment is going to be elevated for years. And also this week, we heard from the National Bureau of Economics Research saying that the U.S. officially entered a recession. What is the White House response to that? Trong khi đó lại chúng ta lại nghe có nói là nước Mỹ sẽ sắp đi vào cái vấn đề mà khủng hoảng kinh tế. Chuyện đó sẽ giải thích ra sao khi mà có những con số liệu kia? They were off by 10 million. That's not too good. So I'd go back and look at some of the models that were off and how extraordinary the jobs report was last time, including 300,000 new jobs for Black Americans. Yes. Thank you so much. The president met with Mitch McConnell today, we understand. Can you kind of fill us in on what that discussion was about? Any updates? So I have no announcements on that front. Those were his private meetings. Tổng thống có một cuộc họp với ông Mitch McENAny. Chuyện đó có cái nội dung gì thì con này không biết, không có nội dung. People are concerned that there is, you mentioned justice disparities. There's a lot of concern of some Americans that police officers treat black individuals and people of color differently than white individuals. Does the president share those specific concerns? Here's what he's concerned about. He's concerned about what and I've told you he's addressed injustices with Sandra Bland and George Floyd and has repeatedly acknowledged that. But here is in addition to that, his concern put Tổng thống quan tâm cái chuyện này nè. Police Benevolent Association President Mike O'Meara. Our legislators are failing us. Our press is vilifying us. He's saying us as police officers, stop treating us like animals and thugs. We've been vilified and it's disgusting. Ông quan tâm tới cái chuyện mà gọi là đối xử gọi là đối xử rất là bất công với cảnh sát, gọi như là cảnh sát là thú vật vậy. Let's stop vilifying our officers. Let's recognize injustice where we see it. Hãy đừng có mà gọi là sỉ nhục cảnh sát nữa, phải gọi là nhận thấy được cái điều họ đang làm mỗi ngày. That people of color are not treated the same by police, and that is what many of the protests have been about. Does the president share those specific concerns? The president believes most of our police officers are good, hardworking men and women, like David Dorn, who was killed among these riots, like Patrick Underwood, who was killed among rất nhiều these người riots. Quan tâm là cái vấn đề mà cảnh sát đối xử với người da trắng khác với người da màu. Thì ông tổng thống có quan tâm cái điều đó hay không? Câu trả lời là tổng thống rất là quan tâm cái vấn đề. Rõ ràng là thấy là cảnh sát làm việc. Nhiều cảnh sát rất là tốt. Một lần nữa cô nói là hãy ngừng lại cái chuyện mà sỉ nhục cảnh sát của chúng ta. Họ làm tốt. Protester, is the president disappointed that more Republicans have not lined up to support the questions he asked to use your characterization of it? Có thể nhìn thấy một cái điều chung là các phía truyền thông thì xoay vào những cái trường hợp tiêu cực, còn phía trả lời
của phía Nhà gentleman Trắng for thì two là of the police officers cho involved. thấy cái tổng thể vẫn là tích cực. So first of all, President Trump, I would say, he's not focused on what Republicans are saying or not saying on the Hill. He's focused on making changes. As I said, he's been diligently hard at work the last 10 days, and that is where his focus squarely lies at the moment. Yes. Thanks, Kelly. And has he reached out to either the gentleman or the... Not that I'm aware of, no. Not that I'm aware of. Hello. Yes. You started this briefing reading off some statistics about success of mitigation efforts on the spread of COVID, but we're now seeing a spike in cases in more than a dozen states and increased hospitalizations in a lot of those as well. So, and many public health experts attribute these spikes to Memorial Day weekend gatherings and other aspects of the reopening process before these mass protests. So why is President Trump continuing to urge reopening given this trend, and should we be slowing down a little bit Hiện nay on the thì reopening process as we see cases spike? First, let me know as cái it số pertains hiệu to cho thấy Memorial rằng là Day. nó tăng A week lên ago today, lây nhiễm Vice President's sau cái team Memorial told me I Day was với lại in sau những cái task biểu force that tình day, đó, but thì that it tại was sao said, Tổng thống Trump vẫn that in kêu tiếp tục mở fact cửa? that there was no linkage to Memorial Day as being some point of Không có cái gì liên quan wild dính tới cái chuyện mà outbreaks and rises Memorial across the mở cửa nation. cả. What I would say though, I talked to Dr. Birx and she said what we've seen is that in general, April averaged out to be about 30,000 cases a day. May was about 25,000 cases a day. Currently, we're at around 20,000 cases a day. And you've got to look in a nuanced way at each of these states. Like, for instance, Texas is one of the places where they're saying we're seeing a steady slope, not a Hiện nay thì huge có khoảng cỡ rise, chừng but part of it's 20.000 due to the fact ca that nhiễm they're mới mỗi testing ngày. long-term care facilities and Trước in đó thì prisons, tháng the 4 more là 30.000 testing ca you do, trực the tiếp more mỗi ngày. cases you identify. Can I ask a follow-up? President Trump is planning to restart campaign rallies within the next few weeks. What sort of precautions is he going to be taking at his rallies for the safety of the rally-goers? So we have no rallies announced just yet. You're right about the 2-week timeline that was put forward. But we will ensure that everyone who goes is safe, but no specific announcements on that front. And I would direct you to the campaign. Cô kia hỏi là Tổng thống Trump sắp sửa có những cái buổi mà gọi là vận động. Thì tôi quan tâm tới cái chuyện lây nhiễm hay không, thì con này nó chưa có những cái thông báo về các cuộc vận động đó. Exercising their constitutional right, those of course doing it peacefully. At the same time, churches in many cases told to limit their gatherings, in some cases to 10 or no more. Does the president see a double standard there, constitutionally speaking? And if, can you explain, please? There are absolute double standards that we've seen, and that's why the Justice Department set up a task force, if you will, or a group to look at civil liberties as during coronavirus shutdowns. I read about one case where you had an allowance of outside gathering and protest, but indoor churches could not gather even with socially distanced protocols. He absolutely sees an issue. There have been several cases pointed to where people attending church in their cars were targeted by law enforcement officers. So that's unacceptable. People should be allowed to worship. We have a First Amendment in this country. There's a way to safely do it. I went to Mass and was able to safely attend distance from people, and there were appropriate Phóng viên kia hỏi một câu rất là hay, nói rằng là các cuộc biểu tình thì đầy hết, nhưng mà khi những mở cửa hoặc là đi nhà thờ chút xíu thì lại bị cảnh sát cấm, thì có phải là hai cái tiêu chuẩn hay không? Tiêu chuẩn kép hay không? Câu này nói đúng là như vậy. Reopened a church down the road from me. So I think he gave a lot of courage to the faith community to reopen, to do so safely. And look, here we are, I think 4 weeks later, and we haven't been hearing about rampant outbreaks in places of worship. The First Amendment's a beautiful thing. People have a right to go to church or mosque or Có nói là Tổng thống đã cho phép mở cửa 4 tuần rồi, chưa có thấy nổi lên những cái chuyện gọi là lây nhiễm. COVID situation, whether people are going to be afraid to go to polls or whether there's going to be a lot of delays because of the COVID. He recently said it's a long way off, I think meaning that the pandemic will have died down by then, essentially. But given that it hasn't actually gone away, people are obviously still dying every day and there are some spikes, and it's not that far away, 5 months. Are any measures being taken at all to guarantee that this election is going to go smoothly and everyone who wants to vote can vote? Yeah, well, I've not seen much criticism of the protest and socially distance and mitigation efforts. I think there's a way to safely vote if you can safely protest, and that's what the president would like to see. There's a way to safely vote. There's a way to safely go to church. Không có ai gọi là chỉ trích những cái chuyện mà vấn đề biểu tình đó, trong khi là coi như là cái bầu cử. Cho nên là nếu mà biểu tình mà còn như thế được thì bầu cử thì phải một cách an toàn được. Thank you so much, Kay. 2 questions. First, is the president concerned the protests
could lead to another outbreak of coronavirus? And a second question. Tổng thống có quan tâm rằng là biểu tình nó sẽ Does tạo thêm not một believe cái the cơn bùng nổ death dịch nữa hay không? toll in coronavirus cases figures from some countries. Does he trust the figure from Brazil? Is the White House concerned that the Brazilian government is hiding information about COVID-19? So I haven't spoken Tổng to thống có him tin vào about con the số của Brazil phía numbers, Brazil but hay I không? have heard him on several cases, probably at least 5, mention that he'd seen what's going on in Brazil, and he was hurt to see how many people have been affected by COVID down there. So he has mentioned Brazil specifically. I believe he even sent some ventilators to Brazil because we had such an overflow of ventilators here because America really, under the leadership of President Trump, snapped into action and shored up what was supposed to be a ventilator. Ông rất là đau lòng nhìn thấy chuyện ở Brazil, ông đã gửi tới những cái vật So I would just note that y tế cho he's mentioned Brazil. great concern for the people of Brazil. Ông rất là quan tâm tới những người dân của Brazil. Is the president concerned the protests could lead to another outbreak? Cái câu đầu tiên của câu hỏi lại đó. Now we're monitoring that. Right now we're encouraged to see that cases have declined month over month. But the vice president, as I walked out here, said the task force is well aware and monitoring individual situations in particular states. Chúng tôi đang gọi là đang theo dõi chuyện đó. Going back to where you started with the statement about renaming the military bases, if Congress were to send over, say, the defense authorization with language that were to rename one of these bases for someone who, say, was a general who won the Civil War, would the president veto the defense authorization? The president will not be signing legislation that renames America's force. Tổng thống sẽ không ký bất cứ một cái dự luật nào mà đòi thay đổi tên của các tượng đài. It's home to tens of thousands of brave American soldiers. And when you think of Fort Bragg, we think of the brave soldiers that deployed from there. Ví dụ như là cái cảng 82nd, the 101st, the 11th, the 13th, and the 17th, all trained at Fort Bragg. The 555th Parachute Infantry Battalion, this was the first Black parachute battalion trained at this fort. We must recognize the sacrifices made by these men and women, some of whom saw Fort Bragg for the last time before they went overseas. We've got to think of the Fort Bragg soldiers that have led humanitarian operations like in Hurricane Katrina and the earthquake in Haiti. We've got to honor what has happened there, not rename it. So that is an absolute non-starter for the president. And I would also note, Tổng thống chắc chắn là sẽ không có chấp nhận thay đổi những cái tên của các cái tượng đài đó. Cái người đang hỏi là ông John tại cái đại Fox, ông đã từng về Việt Nam cái chuyến vừa rồi hội nghị Mỹ Triều ở Việt Nam. Tôi gặp ông đó ở back in the Civil War, that many of the people for whom these bases are named were leaders held in questionable regard, but who were elevated during the Lost Cause movement. He goes on to say, we do not live in a country to which Braxton Bragg, Henry L. Bang, or Robert E. Lee can serve as an inspiration. What does the White House say to that particular point of view? Fort Bragg is known for the heroes within it that trained there, that deployed from there, and it's an insult to say to the men and women who left there the last thing they saw on American soil before going overseas, and in some cases losing their lives. Vẫn đang cái câu hỏi liên quan tới cái vấn đề đặt lại cái tên của cái Fort Bragg là một trong những cái căn cứ quân sự. To the president, and rightfully so. And I would also note, where do you draw the line here? I'm told that no longer can you find on HBO Gone with the Wind because somehow that is now offensive. Where do you draw the line? Should George Washington and Thomas Jefferson and James Madison be erased from history? What about FDR and because of internment camps? Should he be erased from history? Bây giờ cái giới hạn là nằm đâu? Bây giờ cái phim Gone with the Wind là cái phim kinh điển của Mỹ. Bây giờ đã HBO không dám chiếu vì sợ nói vấn đề phân biệt chủng tộc rồi. Bây giờ tới tổng thống Washington hay tổng thống Roosevelt hay là tổng thống Theodore hay sao? CNN tells us letters from Joe Biden reveal how he sought support of segregationists in the fight against busing. And Washington Post tells us that Biden's tough talk on 1970 schools desegregation plans could get him new scrutiny. And there are several more where that came from. So I'll leave you with the question, should we then rename the Biden Welcome Center? Thanks very much, guys. Thế là chấm dứt buổi họp báo.
có một vài cái câu hỏi tôi muốn nhắc lại cái hồi nãy. Cái cô nhìn chung thì những người mà phóng viên mà từ nước ngoài tới tham gia đó thì họ hỏi những câu có thể nói là khá vào vấn đề, đặt cái vấn đề mang tính tổng quát chứ không đi vào những cái chi tiết. Và những câu hỏi đó là những câu hỏi khá chính đáng. Như một cái cô mà hỏi liên quan tới câu của Brazil á, nghe cái giọng của cổ thì chắc cũng là một người từ phía châu Mỹ Latin học. Câu hỏi về cái vấn đề là ngoài câu hỏi là liên quan tới tổng thống có tin vào những cái con số của Brazil đưa ra hay không, thì câu hỏi là tổng thống có quan tâm tới cái vấn đề là biểu tình hiện nay nó có thể dẫn tới những cái ca nhiễm tăng vọt trong những ngày tới hay không. Thì cô Kayleigh đã trả lời rằng là chúng tôi đang theo dõi rất là sát sao cái chuyện đó, chưa ghi nhận được nhưng mà đang theo dõi rất là sát sao. Chắc chắn là trong những ngày tới, sau khi mà cái tin tức về cái vấn đề biểu tình mà cái này tôi bình luận, những cái vấn đề mà biểu tình sẽ bớt trên tin tức thì sẽ bắt đầu tăng vọt lại những cái tin tức về coronavirus. Rồi không biết là báo chí họ sẽ chỉ ngón tay vào đâu khi mà nếu cái chuyện mà coronavirus tăng vọt trong những ngày tới thì họ sẽ chỉ ngón tay vào tại những người biểu tình hay là cũng là tại cái phía chính phủ của tổng thống Trump. Thì đó là chắc chắn là trong những ngày tới dư luận nó sẽ đi qua tới như vậy. Còn một câu hỏi khác nữa cũng một câu hỏi liên quan tới vấn đề biểu tình. Thì cái ông đó hỏi rằng là vấn đề biểu tình thì thấy có nhiều nơi biểu tình thì không có bị bất cứ một cái giới hạn gì cả. Trong khi cái vấn đề mà trước đó nhiều người muốn được cho phép đi làm lễ nhà thờ vân vân trở lại một cách an toàn. Ví dụ như là có nhiều người có nhiều nhà thờ họ mở ra và đi rất là xa, cách xa nhau, hoặc là thậm chí là có những nhà thờ họ vào trong xe họ ngồi để làm lễ qua loa thì cũng bị cấm đoán. Thì có phải cái đó là một cái tiêu chuẩn kép của những cái nơi, những cái chính quyền là địa phương như vậy không? Thì cô Kayleigh cổ hoàn toàn đồng ý, cô nói đúng là như vậy. Cái đó là hoàn toàn là cái tiêu chuẩn kép. Trong khi nhà thờ người ta làm lễ một cách gọi là cẩn thận, an toàn như vậy thì cấm lên cấm xuống, trong khi thì biểu tình thì đó là như vậy. Cô cũng có nhắc tới một lần nữa cái vấn đề những cái việc làm. Thì trong tháng 5 2.5 triệu việc làm đã được bổ sung thêm, thay vì là 7.5 triệu việc làm bị theo dự đoán là 7.5 triệu việc làm sẽ mất, nhưng mà lại không phải, mà lại là 2.5 triệu việc làm cho thêm. Tức là nếu mà cộng chung lại thì là cái dự đoán đó nó sai tới 10 triệu. Và hôm nay thì có nói khá nhiều về cái vấn đề những kế hoạch của cái đội đặc nhiệm chống Covid bắt đầu hoạt động lại, và còn đặt thêm nhiều những cái kế hoạch tập trung vào những cái khu vực của những người minority, những người mà thiểu số, những sắc dân thiểu số, cũng như là những nơi mà dễ bị lây nhiễm. Tôi cũng khá ngạc nhiên là trong cái cuộc họp báo này cô ấy không có thông báo tới cái tin tức hôm nay báo chí có đăng, đó là vì cái chuyện biểu tình mà tới 70 điểm xét nghiệm trong nước Mỹ đã bị đập phá, không có hoạt động được. Thì bây giờ bác sĩ Burks đã thông báo, gọi là cảnh báo với lại các thống đốc tiểu bang là phải chuẩn bị lại ngay cho có thể là cái mùa nó sẽ tăng trở lại trong thời gian tới. Ngoài ra thì báo chí ngày hôm nay trong cái cuộc họp báo này thì không có nói tới, nhưng mà hồi nãy tôi có lướt qua
báo chí thì có những cái tin tức nó nói tới là, sẵn thì chia sẻ ở đây, nói tới là ông cảnh sát Derek Chauvin là cái người mà thủ phạm á, và ông nạn nhân da đen là George Floyd đó, là trước đây đã từng làm chung với nhau trong một cái tiệm, trong một cái quán bar. Ông cảnh sát thì ngoài cái giờ làm cảnh sát thì làm thêm cái việc là an ninh ở trong cái quán bar đó. Còn ông George Floyd thì làm cái việc mà ngồi phía trước, bắt ghế ngồi phía trước ở ngoài bãi đậu xe. Thì hai người đã có những lần gọi là không có thuận thảo với nhau, nói một cách khác là hai người đã có nhiều lần xích mích với nhau. Cho nên là cái khả năng mà khi mà ông cảnh sát mà có cơ hội bắt ông kia chỉ vì $20 giả đó, và đang bị say thuốc đó, thì ông cảnh sát đó có nhiều khả năng là đã lợi dụng cái cơ hội này để mà trả thù cá nhân. Trong cái thời gian mà làm trong quán bar, hai người có xích mích với nhau nhiều lần. Và cái thông tin đó được xác nhận bởi một vài người ở trong đã làm chung quán bar với hai người, cũng như là xác nhận bởi cái người chủ cũ của cái quán bar đó. Họ nói là người chủ cũ thì không biết là chủ cũ tức là trước cái chủ hiện nay, hay là cái chủ hiện nay mà bây giờ cái quán cũng đã là cũ rồi, tại vì cái quán bar này cũng đã bị đốt nát và phá hủy hoàn toàn trong mấy cái cuộc biểu tình trong thời gian qua. Bạn Phong Lê Đại hỏi là đập phá chỗ xét nghiệm. Kinh thế thì đúng là như vậy. Tại vì khi mà họ đã đập phá thì họ đập phá hết. Còn cái việc mà cố tình đập phá vào cái chỗ xét nghiệm thì không biết có phải là cái sự cố tình hay không, nhưng mà họ đập phá hết. Cái gì họ đập được thì họ đập, cái gì họ lấy được thì họ lấy thôi. Vừa rồi thì có những cái hình ảnh hôm kia, có những hình ảnh mà những cái người mà lãnh đạo của đảng Dân Chủ đeo đeo cái khăn màu sắc sặc sỡ của một cái sắc dân ở châu Phi đó vào và quỳ gối. Thì nghe khá nhiều những cái dư luận họ không có thấy thích hợp. Họ cho rằng là cái chuyện này là cái chuyện bị dân thôi, cái chuyện gọi là ra vẻ để mà gọi là cùng có cái đoàn kết với lại những người nạn nhân. Họ quỳ 8 phút mấy đó. Thì mới đây tôi cũng có xem qua một cái sự phản hồi của một cô da đen. Cô phản hồi, cô phản đối chuyện đó. Cô nói là quý vị chả hiểu gì về cái vấn đề mà gọi là cái văn hóa của châu Phi cả. Lẽ ra quý vị cũng nên có một cái người nào mà cố vấn cho quý vị về cái chuyện mà đeo cái đó để làm gì. Thật ra thì cái đó cái khăn đó đã được trao tặng, nghe nói là tin tức cho nói là trao tặng bởi những người dân cử gốc da đen khác ở trong Hạ viện đó. Nhưng mà khi cô da đen này cô phản đối, cô nói là cái khăn đó được sử dụng như thế nào, và người châu Phi chúng tôi đâu phải là trẻ con đâu, mà con nít đâu mà quý vị cứ đeo cái đó vô là nghĩ là lấy lòng được, hay là tỏ ra được cái lòng gọi là thương cảm, hay là tỏ ra được cái lòng gọi là đoàn kết với người da đen. Không phải như vậy. Thành ra là cái tác dụng của cái động tác vừa qua thì có lẽ là nó không có tác dụng như họ mong muốn. Và ngoài ra nữa thì
cho tới nay có vẻ nhận xét như là tôi chưa ghi nhận được, không biết ai có thể ghi nhận được thì cho biết, nhưng mà tôi chưa ghi nhận được là bất cứ một chính khách đảng Dân Chủ nào mà thực sự là lên tiếng một cách cụ thể rõ ràng trong cái vấn đề mà lên án những cái biểu tình mà mang tính bạo động, hôi của, đốt phá đó. Thì đứng ở trong cái vai trò là lãnh đạo, đứng vai trò là cái người giữ luật pháp, làm luật pháp, mà họ không hề lên tiếng về cái vấn đề mà những cái việc mà phạm pháp đập phá như vậy, thì nó vô hình chung là nó làm cho những người mà đập phá họ càng cảm thấy là họ được coi như là không có bị lên án, thì họ được nước họ làm tới. Cái chuyện đó hết sức là vô lý. Bạn Lê Quế nói là dân Mỹ chắc không lạ gì trò diễn nguy hiểm của hai đảng, nhưng lần này đảng Dân Chủ diễn ớn quá. Chúc đương kim Tổng tiếp tục tái cử. Thì càng ngày thì cái vấn đề mà những cái hành vi của đảng Dân Chủ càng làm cho người ta nhận ra thì cái khi mà nó không có tác dụng như họ muốn thì nó lại có khi là nó lại phản tác dụng. Đó là cái vấn đề hiện nay mà người ta cho rằng là nhiều người cho rằng là những cái hành vi của đảng Dân Chủ nó bị như vậy. Có lẽ chúng ta sẽ tạm chấm dứt ở đây và hẹn gặp lại trong những cái buổi kế tiếp. Mọi người nếu mà tham gia, nếu tương tác thì cũng nên có những cái tin tức để mà chia sẻ với nhau. Cụ thể là đặc biệt là đừng nên chia sẻ với nhau những cái loại tin tức gọi là fake news. Nếu mà mọi người chú ý thì tôi cũng thấy là ngay cả trong cái vấn đề mà gọi là comment ở đây nè, có nhiều người lợi dụng vào comment mà không biết lý do gì, nhưng mà lợi dụng vào comment để comment theo kiểu gọi là bơm cái fake news vào trong cái chỗ này đó, thì tôi xóa hết mấy người đó. Tại vì giải thích qua lại nó mất thời giờ nhiều quá, mà cái người đó thì những người như vậy tôi nghĩ rằng là họ cố tình họ đưa fake news vào thì họ cũng sẽ cãi tới cãi lui, thành ra nó mất thời giờ lắm. Mình không để tạo điều kiện cho những người mà tung fake news, dù là fake news ở cái phía nào, tung về phía nào, tôi xóa hết nhé. Cho nên là nếu mọi người được thì vào chia sẻ những cái mẫu tin mà mình đọc được trong ngày để biết với nhau. Còn lợi dụng bỏ fake news vào là sẽ bị xóa. Rồi, xin chào mọi người và xin hẹn gặp lại trong lần tới.